Trong tập 105 của Tuyệt thế đường môn, cuộc chiến căng thẳng diễn ra khi đấu la cùng Ngưu cấp 93 xuất hiện, giao chiến dữ dội với Mã Tiểu Đào. Trong lúc đó, tất cả các con tin đều bị giam giữ trong thủy lao. Hoắc Vũ Hạo một mình mạo hiểm thâm nhập, nhưng nhanh chóng bị các tà hồn sư bao vây tấn công. Sau khi nhận ra nhau, Hoắc Vũ Hạo đã tiết lộ kế hoạch giải cứu con tin cho Mã Tiểu Đào và nhận được sự ủng hộ toàn lực từ cô. Hiện tại, Mã Tiểu Đào là thánh nữ của Thánh Linh giáo, nên mọi tà hồn sư buộc phải nghe lệnh cô. Nhờ vậy, cô đã điều đi những kẻ canh giữ con tin, tạo cơ hội cho Hoắc Vũ Hạo ra tay giải độc. Các con tin trúng độc khi nhận được thuốc giải đã phục hồi hồn lực, sẵn sàng phá ngục. Bất ngờ, pháo hồn đạo cấp 8 phát nổ ở phía bắc thành Nhật Thăng, khiến toàn thành rơi vào hỗn loạn. Mã Tiểu Đào cùng Tam trưởng lão và Tứ trưởng lão bay đến điều tra. Do thủy lao rất quan trọng, ba anh em nhà Trung Ly được giữ lại canh phòng nghiêm ngặt. Hoắc Vũ Hạo tận dụng hỗn loạn để rời khỏi tường thành, sử dụng tinh thần lực phong tỏa hồn lực và cực chí chi băng để hạ nhiệt cơ thể, tránh bị hồn đạo khí phát hiện. Anh lén vượt qua hào thành chứa độc, rồi phục hồi hồn lực bên sông trước khi lặn xuống hào tìm lối vào thủy lao. Lần này, anh đột nhập bằng bản thể, một hành động đầy nguy hiểm, khó có đường lui. Dùng tinh thần lực, Hoắc Vũ Hạo dò xét tình hình và phát hiện các hồn đạo sư bị giam đã đủ sức chiến đấu. Anh triệu hồi tiểu tuyết nữ thi triển cực chí chi băng, đóng băng hào thành để ngăn dòng chảy, rồi dùng móng vuốt đế băng phá song sắt lối vào, lặng lẽ xâm nhập. Ba anh em Trung Ly không ngờ rằng có kẻ vượt qua được lớp giám sát dày đặc. Hoắc Vũ Hạo cẩn thận né tránh và truyền thông điệp sẵn sàng hành động đến ý thức các con tin. Khi pháo nỏ thần phát nổ, binh lính phía nam mới phát hiện bất thường thì đã quá muộn, hào thành bị đóng băng, địch đã tập kích. Tiểu tuyết nữ trở lại thể nội, Hoắc Vũ Hạo lập tức hành động. Năm hồn hoàn đỏ thẫm sáng rực, anh thi triển kỹ năng suy yếu diện rộng kết hợp mắt vận mệnh để khống chế toàn bộ tà hồn sư, rồi dùng băng bạo thuật từ nước sông đóng băng tạo vụ nổ mạnh ngoài hào thành, làm lung lay tường thành, cũng là tín hiệu cho con tin phá ngục. Các con tin phục hồi hồn lực đã lâu lập tức bộc phát, tấn công dữ dội vào tà hồn sư. Tường thành sụp đổ, tạo thành lối ra lớn. Chiến dịch giải cứu chính thức bắt đầu. Dù ba anh em Trung Ly phản ứng nhanh, họ vẫn bị áp đảo và buộc phải rút lui. Biết rõ thời gian cấp bách, Hoắc Vũ Hạo mở chia sẻ tinh thần lực để ổn định đội ngũ, rồi thi triển hồn kỹ phá tường mở rộng lối thoát. Anh dẫn đầu đoàn con tin vượt khỏi thủy lao. Nước tràn vào được anh đóng băng ngăn chặn. Lúc này, 50 hồn đạo sư địch tiếp viện đến, phóng đạn nổ cấp 6. Tuy nhiên, Hoắc Vũ Hạo dùng tinh thần lực xác định lõi không ổn định, rồi dùng cực chí chi băng vô hiệu hóa. Sau đó, anh thi triển nhiễu loạn và hỗn loạn tinh thần, gây rối loạn cảm quan của địch. Dưới sự chỉ huy bằng tinh thần lực, các con tin chia thành 3 đội, tiền phong, đoạn hậu và trung tâm, với các cường giả cấp hồn đế dẫn đầu. Địch rơi vào thế bị động, không kịp tổ chức phòng thủ. Các hồn sư tập trung tấn công, tiếp cận đoàn địch mà không tổn thất, cuối cùng tiêu diệt toàn bộ 50 hồn đạo sư và thoát khỏi thủy lao. Ngay sau đó, ba anh em nhà Trung Ly bắn pháo cầu viện. Hoắc Vũ Hạo biết rằng mối nguy thật sự là đội quân tiếp viện từ Minh Đô, nên lập tức dẫn đoàn người tháo chạy khỏi thành Nhật Thăng. Trong thành, Mã Tiểu Đào nổi giận trách cứ ba anh em Trung Ly đã để thất thoát con tin. Trước uy áp của cô, họ không dám phản kháng. Tam và Tứ trưởng lão vừa trở về, bị cảnh tượng tàn phá ở Bắc thành làm chấn động. Hơn 200 hồn đạo sư thiệt mạng, tường thành Đông và Tây bị phá hoại. Họ nhận ra đây là kế đi Đông đánh Tây, mục tiêu thật sự là giải cứu con tin. Khi định quay lại, tường thành Bắc lại phát nổ. Bóng dáng màu xanh đậm xuất hiện khiến ai cũng nhận ra tình hình đang vượt khỏi tầm kiểm soát. Quay về thành Nam, bức tường đã bị phá hủy bởi băng bạo thuật của Hoắc Vũ Hạo, hơn 500 con tin đã đào thoát. Ba anh em nhà Trung Ly không truy đuổi. Mã Tiểu Đào nhân cơ hội trách móc về việc diệt hồn tán không phát huy tác dụng. Tam trưởng lão kịp thời can thiệp, nhấn mạnh việc cấp bách là phải nhanh chóng truy bắt lại con tin. Mã Tiểu Đào dẫn quân truy đuổi theo con tin, nhưng trong lòng lại nảy sinh sát ý, âm thầm lên kế hoạch ám sát hai vị trưởng lão để giành cơ hội sống cho các con tin. Tuy nhiên, sau khi rời khỏi tường thành, họ lại phát hiện ngoài thành yên tĩnh lạ thường, hoàn toàn không thấy bóng dáng con tin. Ba anh em nhà Trung Ly vô cùng kinh ngạc, bởi doanh trại hồn đạo sư với 300 người lại không hề có bất kỳ lực lượng nào chống cự. Thì ra, Từ Tam Thạch và ba người khác đã bất ngờ đột kích từ trên cao, trong khi Hoắc Vũ Hạo dẫn các con tin phản công, tiêu diệt lực lượng mạnh nhất của quân hồn đạo sư. Việc các con tin đột ngột biến mất là kết quả của một kế hoạch kỹ lưỡng do chính Hoắc Vũ Hạo sắp đặt. Cuộc giải cứu lần này được cả Đường môn, Học viện Sử Lai khác cùng hai đế quốc Tinh La và Thiên Hồn hỗ trợ toàn lực. Họ chuẩn bị sẵn 800 chiếc hồn đạo khí bay loại thấp. Ngay sau khi phá vây, các con tin lập tức sử dụng, chỉ trong chốc lát đã bay lên và biến mất trong màn đêm. Khi phát hiện tình hình vượt ngoài tầm kiểm soát, Trung Ly Thiên hoang mang hỏi Mã Tiểu Đào nên làm gì. Nàng lạnh lùng bảo hắn tự giải thích với giáo chủ, rồi lập tức quay về thành. Tam và Tứ trưởng lão do dự không dám truy đuổi vì lực lượng mỏng và không rõ thực hư tình hình địch. Đúng lúc đó, hàng trăm tia sáng lam như giải ngân hà từ phía nam xuất hiện, đó là quân đoàn hồn đạo sư tà quân đang tới. Họ dùng lưới ánh sáng lam bao vây Mã Tiểu Đào và đám tà hồn sư. Trung Ly Thiên vội đưa lệnh bài chứng minh thân phận, nhưng đoàn trưởng quân tà quân, một đấu la cùng Ngưu cấp 93,
vẫn kiên quyết yêu cầu đầu hàng. Mã Tiểu Đào nổi giận, giải phóng 8 hồn hoàn, 2 vàng, 2 tím, 3 đen, 1 đỏ, phóng ra ngọn lửa phượng hoàng khiến không khí méo mó, thiết bị xung quanh mất kiểm soát. Là thánh nữ Thánh Linh giáo, cô sở hữu hồn hoàn 10 vạn năm và được coi là người thừa kế của giáo chủ, thực lực vô cùng mạnh mẽ. Đúng lúc xung đột sắp bùng nổ, một tiếng hét vang lên nhắc nhở đoàn trưởng về thân phận của Mã Tiểu Đào, khiến ông ta đổi ý, ra lệnh truy kích con tin. Lo ngại quân Tà quân bắt kịp Hoắc Vũ Hạo, Mã Tiểu Đào đích thân dẫn đội truy kích, mang theo 3 anh em Trung Ly và để lại 2 vị trưởng lão khó kiểm soát. Nàng dự định dùng danh nghĩa Thánh Linh giáo để cản trở quân hồn đạo sư, nhưng không hề biết Hoắc Vũ Hạo vẫn đang ở lại trong thành Nhật Thăng. Trong thành, những tiếng nổ lớn và chấn động dữ dội phá vỡ sự yên tĩnh. Hoắc Vũ Hạo, sau khi tách khỏi Hỏa Thái Đầu, lập tức đến điểm hẹn gặp Nam Thu Thu. Cô lo lắng chờ đợi, khi thấy cậu tới mới thở phào nhẹ nhõm. Hoắc Vũ Hạo báo tin các con tin đã được giải cứu, nhưng vẫn còn nhiều biến số trên đường rút lui. Dù kế hoạch chuẩn bị kỹ lưỡng, không ai chắc chắn tất cả đã đến điểm hẹn an toàn tại cảng. May mắn thay, Hoắc Vũ Hạo đã bố trí sẵn lực lượng tiếp ứng từ Sử Lai khác, Bản Thể Tông cùng các tông môn khác, với hơn 10 phong hào đấu la dùng thuật phân thân để tránh bị theo dõi, tiến về cảng. Xác nhận cứu viện bước đầu thành công, Hoắc Vũ Hạo và Nam Thu Thu quyết định đột nhập khu viện giam giữ Nam Thủy Thủy. Hoắc dùng dò tìm tinh thần xác định vị trí gác, phối hợp với Nam Thu Thu. Cậu phụ trách xử lý tà hồn sư nguy hiểm bên trong, còn Nam Thu Thu đánh lạc hướng kẻ gác bên ngoài. Khi xâm nhập thành công, họ phát hiện Nam Thủy Thủy bị giam trong căn hầm sạch sẽ, đầy đủ tiện nghi, nhưng đang hoàn toàn khỏa thân, chân bị xiềng bằng sợi xích bạc mảnh mà rất chắc. Nam Thu Thu cố phá xích bằng năng lực hủy diệt nhưng vô ích, máu chảy ròng ròng. Lúc này, mẹ cô mới tiết lộ sự thật, sợi xích do một tà hồn sư từng yêu bà khi trẻ giam giữ, hắn hận vì tình, nhưng không cưỡng bức mà ngày ngày chăm sóc. Sau khi mặc lại y phục cho mẹ, Nam Thu Thu quyết không bỏ lại bà, gọi Hoắc Vũ Hạo vào giúp. Cậu dễ dàng cắt đứt sợi xích và thu vào hồn đạo khí, khiến Nam Thủy Thủy vô cùng kinh ngạc. Sau đó, Hoắc đưa thuốc giải cho bà, rồi cùng hai mẹ con quay lại khách sạn để hội ngộ Phong Lăng, chờ bà hồi phục trước khi rời thành. Trên đường quay lại, Hoắc sử dụng kỹ năng mô phỏng né tránh tuần tra. Đến gần khách sạn, mắt định mệnh của cậu rung lên bất thường. Cảnh giác tăng cao, 3 người trèo tường vào. Hoắc kiểm tra thấy Phong Lăng vẫn sống nên mới mở cửa. Nhưng khi Nam Thu Thu định chuyển Phong Lăng, mắt định mệnh rung mạnh hơn, cảm giác nguy hiểm trỗi dậy. Không chần chừ, Hoắc kéo cả hai người lao khỏi phòng, chỉ tích tắc sau đó, một vụ nổ kinh hoàng vang lên. Sóng xung kích dữ dội, mùi máu tanh tràn ngập. Hoắc bị đẩy ngã, nhận ra mình đã rơi vào phục kích. Cậu lập tức kích hoạt cánh bướm, giải phóng kỹ năng nhiễu loạn tinh thần và mô phỏng. Nam Thu Thu cõng mẹ, dùng hồn lực giảm trọng lượng. Hoắc ôm eo Nam Thu Thu, bay xuyên qua mái nhà. Nhưng vừa bay lên, một tiếng quát giàn mua vang lên, Tam trưởng lão xuất hiện, cùng tứ trưởng lão và một kẻ áo đen vây chặt. Bị ép lộ thân, 3 người bị rơi vào thế trận trên trời dưới đất đều bị kẹp chặt. Trong cảnh ngặt nghèo, Hoắc Vũ Hạo âm thầm liên kết tinh thần lực đến một tọa độ xa, chờ đợi tia hy vọng cuối cùng xuất hiện. Vậy là toàn bộ video đến đây là hết rồi. Nếu bạn cảm thấy video này hay, hãy nhớ nhấn thích và đăng ký kênh. Đừng quên bật chuông thông báo để không bỏ lỡ video mới nhất nhé. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Tạm biệt.